Ký gửi ba mẹ. Nói bằng lời có khi lại quên mất cảm xúc thời khắc này, nên con viết và chia sẻ lên đây để bao nhiêu năm nữa con cũng có thể xem lại cái Tết đầu tiên con xa ba mẹ. Con biết là cũng có rất nhiều người Việt xa quê đang bồi hồi nhớ nhà, nhớ gia đình ở Việt Nam. Con hy vọng những dòng chia sẻ này cũng sẽ an ủi, mang đến sự đồng cảm cho các bạn ấy. Tết Nguyên đán 2022, lần đầu tiên con xa nhà, xa cảm giác thân thuộc phụ 3 gói bánh chưng bánh tét, xa cảm giác cùng anh trai cặm cụi sơn cửa dọn nhà, xa tiếng cười vui khúc khích của cháu. Chúng nó thử quần áo mới mà con vui lắm mẹ ạ. Và xa cảm giác cùng mẹ chuẩn bị rất nhiều thứ để cả nhà mình có một cái Tết trọn vẹn cùng nhau. Ở Thụy Sĩ, con rất muốn gia đình nhỏ của con hiểu về Tết cổ truyền của người Việt mình ba mẹ ạ. Nên con sẽ chuẩn bị vài thứ mang sắc Tết. Rồi chờ đêm giao thừa, vợ chồng con sẽ gọi điện cho ba mẹ chúc năm mới. Chắc là chúng ta vẫn có cảm giác như đang ở bên nhau, phải không ba mẹ? Phải không anh trai và hai công chúa nhỏ Quỳnh Như, Quỳnh Chi của cô? Ba mẹ ơi, có người bạn nói cho con nghe là sau 2-3 năm sẽ hết háo hức cuộc sống mới, và lúc đó nhớ Việt Nam lắm. Nhưng cũng có người kể con nghe là 1-2 năm đầu tiên rất buồn chán, nhiều khó khăn về khác biệt ngôn ngữ, văn hóa, con người. Nhưng một khi vượt qua được quãng thời gian này thì nơi đó sẽ là quê hương thứ hai. Tuy đến nay chỉ mới 3 tháng sống trên đất nước Thụy Sĩ, nhưng con yêu thiên nhiên tươi xanh, sự bình yên của nơi này. Con muốn trải nghiệm những lễ hội văn hóa của người phương Tây. Con muốn thử thách bản thân ở một ngôn ngữ mới. Và hơn cả, nơi đây gia đình nhỏ của con đang sinh sống. Nên để lấp đầy nỗi nhớ ba mẹ, anh trai và hai cháu, nhớ công việc tại Việt Nam, thì con sẽ tự tạo ra một Việt Nam thu nhỏ trong ngôi nhà của vợ chồng con, và học hành chăm chỉ để một ngày gần nhất con được trở lại công việc truyền thông yêu thích của mình. Ở đây con dự là gói bánh chưng bánh tét đó ba mẹ. Nên thứ năm vừa rồi con ghé ngang chợ Châu Á, con mua được bịch lá chuối tươi. Tuy chỉ có vài tép lá mà giá 250.000 đồng Việt Nam mình. Giá hơi cao, nhưng con biết là khó lắm. Lá chuối Việt Nam mới có mặt tại đất nước Thụy Sĩ, nên cũng chấp nhận được. Rồi còn may mắn mua được một túi hoa mai nhựa nữa. Vui gì đâu luôn đó ba mẹ, vì ở tiệm lúc đó chỉ còn có một túi hoa duy nhất thôi à. Tính con lơ đễnh, lúc đi chợ không viết ra giấy những gì cần mua, nên mua xong lá chuối và hoa là hí hửng đi về luôn. Con quên không mua nếp, đậu xanh và thịt heo để làm nhông bánh. Con gái vụng quá phải không ba mẹ? Khi ở nhà, con có ba mẹ lo cho hết, nên thường vô tâm, ít để ý, chỉ phụ qua loa như mẹ nói là cưỡi ngựa xem hoa. Nay thì con thấm lời mẹ dạy rồi. Chồng con cũng muốn phụ con chuẩn bị Tết. Anh chặt cho con một nhánh cây khô để gắn hoa mai. Có chút xíu chuẩn bị à, mà con cảm giác Tết đã ở trong ngôi nhà nhỏ của con rồi. Anh cũng giúp con luộc lá chuối, vo đậu xanh và nếp. Rồi anh làm cameraman quay lại hình ảnh Tết cho kênh YouTube của con luôn. Con học theo cách gói của ba. Đầu tiên là một lớp nếp. Nếp này con nhớ mẹ ngâm qua đêm cho mềm hạt nếp. Tiếp đó cho lên một lớp đậu xanh mỏng.
Nay con làm cả đậu xanh hấp chín và đậu xanh ngâm mềm hạt đó mẹ. Thử xem cái nào ngon hơn, Tết sang năm con rút kinh nghiệm. Lớp thứ 3 là miếng ba chỉ dai mỏng như vậy nè. Con thèm vị béo của thịt heo chín nhừ nên con cho hơi nhiều thịt. Khi cắt miếng bánh ra, thấy mỡ lấp lánh là cả đòn bánh béo ngậy ngon lắm luôn rồi. Lớp thứ 4 là đậu xanh. Và cuối cùng là phủ nếp. Vừa gói bánh, con cùng muốn kể ba mẹ nghe chuyện thứ 6 vừa rồi. Con được mời đi ăn tất niên với các chị bạn là người Việt sinh sống ở Thụy Sĩ. Vui lắm luôn. Các chị mỗi người mang đến một món ăn Việt Nam. Con lính mới tò te nên chỉ cần vác cái miệng đến gấp vui thôi à. Các chị nấu ngon quá ngon, con ăn không muốn ngừng đũa luôn. Rồi tụi con mặc áo dài, chơi lô tô, đánh bài, cười tuét cả miệng đến khuya mà vẫn chưa ai muốn về đó ba mẹ. Con kể tiếp chuyện ngày thứ 7. Đứng ngay nhà ga thành phố Lucerne đẹp cổ kính. Từ xa xa, con nghe tiếng chú Hùng tốt bụng gọi tên mình. Chú và chị hai của chú đến đón con về gia đình chú ăn dỗ. Lần đầu con được gặp chị hai chú mà con cảm giác như đã rất thân thuộc vậy. Hôm nay con lại được dịp ăn thỏa thích món ngon Việt Nam. Vừa ăn ngon vừa quây quần nói chuyện ấm áp, con vui lắm. Ba mẹ ơi, đó là một đại gia đình Việt có nhiều thế hệ sống gần nhau. Để có được sự đoàn tụ đó, các cô chú đã kể con nghe về hành trình từ gian nan đến thành công trên đất Thụy Sĩ. Con thực sự ngưỡng mộ ý chí ấy. Càng hiểu hơn, con càng trân quý vô cùng sự đón tiếp và những tình cảm mà đại gia đình cô chú dành cho con. Con cũng ước gì cả nhà mình có thể sống với con ở Thụy Sĩ như vậy. Nhưng con biết ba mẹ đã có tuổi, lại không muốn rời xa quê hương. Con hiểu và trân trọng điều đó. Ăn uống xong, con theo chú Hùng và vợ chồng chị hai của chú lên trên chùa. Ba mẹ ơi, con chưa từng nghĩ là bên Thụy Sĩ con cũng được lên chùa khấn Phật như ở Việt Nam. Nơi con đến đó là ngôi chùa Viên Minh nằm ở số 9 đường Invenker, quận Nebikon của Thụy Sĩ. Con đọc có thể không đúng tên đó ba mẹ, nhưng viết thì chính xác rồi. Ngôi chùa cách thành phố Súp của con khoảng 39 km thôi, nên sau này con có thể đi bằng tàu hoặc bằng xe bus để đến chùa khấn nguyện. Con nghe kể ngôi chùa đã có được sự đồng lòng góp sức của các Phật tử Việt Nam sinh sống ở bên này. Mọi người chung tay xây dựng, sửa sang, bày trí. Hôm nay được đứng dưới chân Phật, con cầu nguyện cho đại gia đình mình, cầu nguyện cho đại gia đình chú Hùng con rất trân quý, cầu nguyện cho mọi người trên khắp thế giới khỏe mạnh, vượt qua đại dịch, cầu nguyện sự an nhiên, hạnh phúc cho mỗi nhà. Quay lại nồi bánh chưng bánh tét của con. Sau khi luộc bánh đến 6 tiếng, con vớt ra để nguội. Con tự thấy bánh con gói cũng tạm ổn. Giờ thì kiểm tra nhân bánh đã chín hay chưa nữa. Ba mẹ nhìn nè, bánh cắt ra nhìn cũng hấp dẫn đúng không à? Nhưng con khai thật là nhân bánh có vị khét khét vì con làm cháy đầu đó ba mẹ. Nói vụ luộc cà rốt cũng cháy, chắc đồng nghiệp của con ở Việt Nam là hiểu nhất và thường hay chọc ghẹo con lắm. Nhưng anh chồng con, ảnh khen ngon ba mẹ ơi. Anh nói nếp dẻo, thịt mềm và không hề thấy mùi khét khét như con nói. Nghe xong con thấy mát cái bụng quá trời. Thôi giờ con tạm ngưng chia sẻ tại đây. Con đi tặng hàng xóm một ít bánh, chắc là mỗi người một cái, để quảng bá hương vị bánh cổ truyền của dân tộc Việt Nam mình. Tết
năm 2022 đã đến. Cầu chúc cho các khán giả của kênh Kim Ngân Sweet một năm mới vạn sự như ý, an khang và thịnh vượng nhé. Mong là các bạn có thời gian để cho Ngân một đăng ký, một like và chia sẻ kênh giúp Ngân nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn sớm gặp lại.